đề cứng nhắc lặp đi lặp lại. So, a couple of things that I was going to point out, if it's okay. Can I teach them about autism? Bố ơi, nên câu hỏi có pin ở đây thì cô giáo cũng muốn dành một cái thời gian để dạy thêm những cái vấn đề quan trọng cho các sinh viên ở đây. Thì cô sẽ nói thêm với các thành viên tham dự lớp mình về vấn đề đó. So, you're fine. You can stay. No, you can stay. So, you guys all see that he's kind of doing some hand mannerisms, right? Lớp của mình có thấy là Pin có biểu hiện là dùng các tay như này đúng không? Does anyone know why he's doing that? Có thành viên nào biết làm như vậy không? He's unsure, insecure, or a bit Yeah, any other ideas? Mình có ý kiến nào khác không? Mời em. Could be. Em nói là đôi khi đó là rối loạn về xử lý giác quan. Does anybody wonder? All right, we're going to do this together. Hold up your hand. Ok, vậy mình cùng nhau làm thử nha. And put it in front of the light. Mọi người đứng đưa tay And do lên that. để trước ánh đèn mà làm như này không? Does it look different? Nhìn có khác không ạ? Are you stressed out? Mọi người có thấy căng thẳng không? Was it interesting? Đó có thú vị không? It's kind of cool. Cũng ngầu mà. So it's true, he might be doing it to calm himself because he's stressed. It's also true that it might be a sensory processing piece, but it is also just as likely that he's having fun because this is light that he's not used to seeing, and it's a different way of seeing it. Ở đây có rất là nhiều câu trả lời khác nhau để giải thích vì sao Pin lại thích làm tay như vậy. Có thể là Pin đang làm như vậy để tự làm dịu bản thân, do Pin đang căng thẳng ở một nơi có nhiều người lạ, hoặc là Pin đang làm như vậy thì Pin có rối loạn về xử lý giác quan hoặc cái cảm xúc khác, hoặc là đơn thuần Pin chỉ đang làm như vậy vì đây là lần đầu tiên Pin đến một cái phòng có nhiều cái đèn lạ như thế này, và khi làm như vậy nó rất là vui. I mean, he looks pretty happy to me. I don't think he's that stressed. Tôi nghĩ là Pin nhìn rất là vui vẻ thoải mái, rồi tôi không nghĩ là Pin đang căng thẳng. I see him exploring, like you can watch, he's feeling the walls, he's exploring all this stuff. He's happy. Chúng ta thấy là Pin bây giờ đây rất là thoải mái khám phá không gian này đúng không? Chạm vào những cái bức tường lên các bậc, Pin rất là vui vẻ. And I would say, you know, he doesn't know what he's expected to do right now, right? Like, has he ever been in a room like this before in front of all these people? Và tôi sẽ nói là hiện tại Pin đang không biết nhóm của mình đang kỳ vọng Pin làm điều gì cả, bởi vì đây là lần đầu tiên đến cái phòng này gặp những người này cả hết. And has anybody told him what to do? Và cũng chưa có ai bảo Pin là hôm nay đến đây để làm gì. When I asked him to sit here, did he do it? Nhưng mà tôi đề nghị Pin là con ngồi xuống đây, Pin có làm không? Yeah, right? So it's helping, and all of us do this, right? So when we walk in, we're all trying to figure out where are we supposed to sit, what are we supposed to do? All right, everybody seems to be sitting and they're quiet. We are looking at each other for those cues. He's not. He's like, I'm going to go check out these walls. I'm going to look at the lights. Và tất cả chúng ta hầu như mình đều làm như vậy đúng không ạ? Khi mà mình bước vào khán phòng này, mình sẽ nhìn xung quanh có ai ở đó, những người đó đang làm gì. Mọi người đều đang ngồi xuống và đang giữ im lặng, và mình cũng làm như vậy. Nhưng mà lúc nào chúng ta cũng quan sát và mình xem những cái gợi ý xung quanh từ môi trường, và mình làm như thế một cách tự nhiên. Tuy nhiên, Pin không biết, không làm như thế. Pin chỉ đi khám phá những bức tường, khám phá ánh đèn. And so I think it's helpful to think like that, because it really shows in autistic people, taking perspective and modeling is really not there. Và tôi nghĩ đây là một ý rất là hữu ích mà có thể chúng ta sẽ muốn suy nghĩ nhiều hơn khi mình làm việc với các trẻ có rối loạn tự kỷ, về việc là xem xét góc nhìn của người khác và cân nhắc về những cái hoạt động cần làm với góc nhìn đó. Thì đối với trẻ có rối loạn tự kỷ họ không làm như thế. So he isn't looking at all of you trying to figure out where he's supposed to sit. He's like, I'm going to do my own thing because nobody's told me what to do, so I'm going to do whatever. Thì Pin nhìn tất cả chúng ta ở đây và Pin đang suy nghĩ có thể là bây giờ tôi đang làm gì đây, mọi người muốn tôi làm gì đây, em không biết. And I love, he has been interacting with so many of you, and it's great.
Và tôi yêu thích một cái điều đó là từ đầu đến giờ Biên tương tác rất nhiều với các thành viên của văn phòng của mình, và đó là một điều rất là tốt. And not to, I'm not trying to pick on you. You just did such an awesome job. You said sit, he sat, he clearly was trying to see what you're doing. You engaged with him. That's awesome. Và cô thấy là Biên chọn em không phải là em có vấn đề gì đâu nha. Ví dụ như khi Biên bước vào đây, cô nói là Biên ngồi đây, Biên cũng ngồi. Rõ ràng là Biên cận em biết là em đang làm gì. And this comes to a concept that we talk a lot about, which is called presuming competence. So he didn't assume, what is he doing? And kind of like, go away. He was like, all right, you want to see what I'm doing here? That is assuming or presuming that Bean has something he wants to learn from you. Và ở đây có một cái khái niệm liên quan về việc là năng lực giả định, tức là mình nghĩ là người đó có cái năng lực đó và đang làm cái việc đó mà họ có thể làm được. Và ở đây thì Biên tiếp cận em để coi là em đang làm gì, còn em thì giả định là Biên đến đó để ngồi cạnh mình. Thì đó là một cái năng lực giả định mà mình luôn kỳ vọng người đối diện khi họ tiếp cận mình. So often when we see a child like Bean, because he's not acting like us, we presume incompetence. Bởi vì đôi khi chúng ta làm việc với các con và các con đã được chẩn đoán rồi, người ta hay giả định là với người đã được chẩn đoán đó thì họ sẽ không có năng lực làm cái này cái kia. Đó là một cái điều mình hay nghĩ đến. Well, we have no idea what he's capable of. Mà rõ ràng chúng ta hoàn toàn không biết là người đối diện với mình, dù họ có chẩn đoán hay chưa chẩn đoán, họ có thể làm được gì, chúng ta đâu biết được khả năng của họ. And I don't know about you, but I thought it was pretty cool that he said bleeding when he looked at my finger. Và không biết mọi người nghĩ như thế nào, nhưng mà tôi nghĩ mình thấy cái vết cắt trên tay của tôi và tôi nói chảy máu, cái việc đó, cái chi tiết đó rất là tuyệt vời. And so one of the things that's neat from a therapy standpoint is that you can build on that. So he just said bleeding. We don't know what he could have been trying to say, he's bleeding, help her. Và từ góc nhìn từ chuyên viên trị liệu, tôi nghĩ là chúng ta có thể khai thác cái tiềm năng từ cái chi tiết quan sát đó. Không biết là với Biên thì cái chi tiết Biên nói chảy máu, Biên có thể làm gì nữa xung quanh cái bối cảnh như vậy. Có thể chúng ta sẽ muốn dạy Biên là cô ấy chảy máu hay là cô chảy máu. Or he could have been saying, you're bleeding, are you okay? To me. Hoặc là ở một cái hướng dẫn, một cái hướng khác là cô chảy máu, cô có ổn không? Đối với tôi là vậy, tôi phải đi theo hướng. But what we're seeing is that he's not socially communicating. Those two examples I just gave were socially directing the communication to either someone else to help me or to me to say you're bleeding. Và ở đây mình thấy là Biên đang có cái hướng dẫn về giao tiếp và bé học vấn đề về giao tiếp xã hội, và có hai cái cạnh thứ nhất là hướng cái cuộc giao tiếp đó, ví dụ hướng về người đối diện để đề nghị họ tương tác với mình, hoặc là để có bản thân mình và bé em và đặc biệt là em nấu, đó là hai hướng về giao tiếp. So what he is doing is labeling. He's labeling bleeding. Và ở đây điều mà bé đang làm chính là dán nhãn, bé gọi máu không gọi là cái điều. So working with that then is to help him expand that into, like, yes, bleeding, I'm okay, or other things. So he can learn how to direct the attention or how to communicate in that social way. Right now, he's probably just saying, I don't know that he really is saying other things, but I don't know. Vậy chúng ta có thể dựa theo mở rộng cho đi chẳng hạn, thì ví dụ như khi mình vào có vết cắt thì mình sẽ nhân câu hỏi với mình đó, máu nhưng cô ổn, vân vân, mình sẽ mở rộng xung quanh đó, và thông qua đây mình đang hướng đi về cái việc là phát triển kỹ thuật về thu hút sự chú ý giao tiếp và điều hướng trong vấn đề giao tiếp. Tôi không biết là tiềm năng của Biên như thế nào, đó là những cái hướng mình có thể là dựa vào cái điều kiện đó để mình mở rộng cho. So what I see when I'm interacting with him is that there are definite moments, probably about 60 seconds each, that you can capture his attention and work with him. Tôi không biết là góc nhìn của các thành viên trong phòng của mình như thế nào, nhưng mà trong quá trình tương tác với Biên, tôi để ý là Biên có những cái khoảng chú ý tầm 60 giây. Những cái khoảng này nó đứt quãng thôi, nhưng mà trong cái khoảng đó Biên có vẻ như chú ý vào một cái điều gì đó. And then you
build from that. So 60 seconds, run and play. 60 seconds, run and play. Yes, it's tiring for us, but that's how he's learning right now. And then eventually it can become 90 seconds, run and play. 90 seconds, run and play. Vậy thì từ chi tiết là khoảng chú ý 60 giây đó, chúng ta có thể thiết kế các hoạt động tương ứng với khoảng chú ý của bé. Ví dụ như là mỗi 60 giây xong hoạt động đó thì chạy xung quanh chơi, quay trở lại làm hoạt động 60 giây. Và cứ như vậy chúng ta lặp đi lặp lại cái chu trình đó và dần dần mở rộng thời gian. Có thể là sau 90 giây chẳng hạn. So it takes time, but like at home, you can use those 60 seconds or 90 seconds or longer if you get it. Và ở nhà bố mẹ cũng có thể thử điều đó với Bin, tức là có thể xây dựng các hoạt động cho bé tập trung mỗi 60 giây rồi sau đó 90 giây. Nhà mình cũng có thể làm tương tự như phim Bin. So, I mean, I could have fun with Ben all day, but he's really has a lot of skills. And I think continuing to work with your team is important so that you are making the most of those moments and then gradually making those moments a little longer. Tôi nghĩ là những cái điều tôi thậm chí hôm nay tôi rất là hứng thú với Bin và tôi có thể chơi với Bin như thế này cả ngày luôn cũng được. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng ở đây có một điều mà gia đình sẽ muốn là tiếp tục phối hợp với các chuyên viên và cô nhìn thấy được là ở Bin có rất là nhiều kỹ năng. Vì vậy chính gia đình mình cũng là một yếu tố góp phần quan trọng trong quá trình này bằng việc là mình cùng phối hợp với các chuyên viên ở đây trị liệu của Bin giúp dần dần mở rộng những cái kỹ năng đó của Bin. I'm so thankful that you let him come and meet me so that I could talk to you and see him. Thank you for letting me do that. Và tôi cảm ơn bố rất là nhiều bởi vì hôm nay bố đã rất là can đảm khi cho cái Bin đến đây tham dự cùng với chương trình. Tôi có thể là tiếp cận được giao tiếp với Bin và được biết về bố và gia đình. And in case anybody's wondering, I would not do medicine for him. Like, yeah, he's busy, but he's busy because he doesn't understand. And so the more we can structure and say, sit here, run. So I have some slides later that I might get to, but first we work, then you run. And yes, it's true. It makes 60 seconds. First you work, then you run. First you work, then you whatever. But I would not at this point. I wouldn't prescribe medicine for him. Và nếu như trong khán phòng của mình mà có thành viên nào có cái thắc mắc là liệu đối với trường hợp của Bin như vậy thì tôi có dùng thuốc hay không, thì câu trả lời là tôi sẽ không dùng thuốc đối với Bin, bởi vì những điều mà chúng ta đang thuyết Bin là do Bin đang không hiểu mình kỳ vọng hay muốn Bin làm gì. Chính vì vậy trong cái trị liệu tôi sẽ thiết kế những cái hoạt động tương ứng với cái khoảng chú ý của Bin. Ví dụ như là 60 giây làm xong hoạt động chạy ra ngoài chơi rồi vòng lại làm tiếp 60 giây. Như vậy các hoạt động sẽ lặp đi lặp lại. The other thing that can be really helpful for people like Bean is that you can use a timer, like a visual countdown timer, so that he knows just how long he needs to sit before he can go and take a break. So those are other tools that can be really, really helpful. He needs to know what he's supposed to do and when he's done. Và ở đây tôi nghĩ một cái gợi ý nữa đối với những trường hợp giống như Bin mà cũng hữu ích, đó là chúng ta dùng cái thời gian mà nó hình rõ ràng, và đây là dạng đồng hồ đếm ngược. Thì sau mỗi 60 giây cái đồng hồ đó nó sẽ reo và mình sẽ cho Bin để Bin biết được là khi nào hoạt động này kết thúc và tôi được đi ra ngoài, khi nào hoạt động nó bắt đầu và kết thúc và tôi được đi ra ngoài. I hope that was helpful. Does anybody want to ask questions about what I've said or Bean? Nghĩ là hy vọng rằng những cái gợi ý này sẽ hữu ích với bé Bin của nhà mình. Còn lớp của mình ở đây mình có câu hỏi nào, thắc mắc nào liên quan đến bà hỏi cho bác sĩ biết là tay cái sẹo dạ. Đây cái tay nó mở Not open. But now we could. Yeah. When did that change? Cái việc mà từ hồi xưa không mở tay được đến ra hồi nào bố? Lúc mà mấy sơ vi phát sơ này. Good. Dạ. Thấy tay cao. Thấy tay cao. Dạ, thấy tay cao thì sẽ thấy tay cao. With that. Cho nên tự phát để tự nói. Yes, that was good. So we were just talking about
that he just had spontaneous speech. Good job. Oh, I see. Giống như khi mà mình vừa hay Bin có những cái lời nói tự phát thì I know. Đúng như vậy. I know. That was so good. đúng ngữ cảnh thì nó So rất là good. Now we all need to be prepared. If that falls, it's gonna break. bây giờ phải áp dụng nguyên tắc lưu ý an toàn. Có vẻ là What do you think? quan sát là Bin đang làm gì, mọi người thấy Bin đang muốn làm gì. He is trying. He's thirsty, right? Đang cố Good job. Yes. khát nước. Nice. Yes. Oh, so good. So good. Máy bay kìa Vin. Vin. Máy bay. Nice. He followed a point. That was great. Bé làm theo cái chỉ tay của tôi, tốt không ạ? Chỉ tay là bé làm theo, đó là một điểm tốt. Dạ, không sao sơ. Dạ. Uh-huh. So this is a good thing to think about. Ở đây có một điểm khá là thú vị mà mình cũng muốn nghĩ đến. All right. It's okay. So Chỉ còn oh, I know I wasn't going. Yeah. Con đi lấy quả thùng rác cho ba đi. Lấy Rác. quả thùng rác cho ba. So Đi kiếm thùng rác bỏ thôi. the tissue. Oh, it's not. Oh, what is he trying to draw under the trash can? Like a plane in the trash? Do you want him to put the plane in the trash Bố ơi, bố muốn bé bỏ cái máy bay đó vô thùng rác đúng không bố? or the tissue? Cái này, Thought cái so. này. Okay. sẽ tự ra. So Đây chưa thấy được ra. Nó biết bỏ. Đi kiếm thùng rác. But he could not find where the trash actually, so where's the trash? cái thùng rác ở đâu? Dạ. Right? Ở dưới kia giờ chưa biết. Chưa biết một lần là sẽ làm. Dạ, biết là làm. So skills. Those are skills that he can learn. He did so good. He cleaned up the water, and then he actually did kind of throw it in the trash. There just wasn't a trash can. Đây thực sự là những cái điều rất là tốt, bởi vì nó thấy là đây là những cái kỹ năng mà Bin có thể học được. Nhưng mình thấy là Bin đã biết lau bàn, và khi mà bố bảo bỏ cái rác đó vào thùng rác là Bin cứ đi tìm thùng rác. Right? So lots of things to learn. Another couple of things. So he saw water. He doesn't know how to say, I want water. He could have taken the water bottle and shown it to you. Thì có rất nhiều điều ở đây Bin muốn học. Mình thấy ở đây một khát nước, muốn uống nước, nhưng mà chưa nói được là con muốn khát nước và uống nước. Mà có thể là lấy cái chai nước đó rồi đến đưa cho bố. But that is social communication, Nhưng đó chính là giao tiếp xã hội. which he doesn't have. Đó là cái điều hiện tại Bin đang còn thiếu. So he has two choices. Say the word, water, or do it himself. Vì vậy mà Bin có hai lựa chọn. Một là tự mình nói ra cái từ nước, uống nước chẳng hạn. Hoặc là tự mình làm luôn, uống luôn. And he did really good. Và Bin đã làm tốt. So I think that the reason I'm explaining that so much is because imagine he didn't have the fine motor skills that he had, and we all assumed he was trying to break that cup. Ở đây lý do mà tôi muốn giải thích điều đó rất là rõ và nhấn mạnh điều đó là bởi vì giả sử chúng ta hãy hình dung là Bin chưa có được những cái kỹ năng vận động tinh, và khi mà Bin tiếp cận ly và uống nước như vậy, chúng ta sẽ ngay lập tức mình giả định là Bin có thể làm bể ly, đúng không? Now imagine we assume he's taking the cup and we're all worried he's going to break it. Và bây giờ mình hãy thử hình dung, giả sử bây giờ mình để Bin đó và Bin bắt đầu cầm cái ly lên và tự thao tác, và mọi người bắt đầu lo là Bin sẽ làm bể cái ly đó. So we say no, and we rush him away. Và mình nói là không, đừng Bin, và mình hối Bin đưa Bin ra chỗ khác. But he's still thirsty. Nhưng mà Bin vẫn đang khát nước. What's going to happen? Vậy chuyện gì sẽ xảy ra? He's going to cry or he's going to get mad. Có thể khóc hoặc là nổi hôn lên.
All because he was trying to get a drink. Tất cả lý do những cái đó có thể xảy ra bởi vì một điều là bé đang cố gắng muốn uống nước thôi. Right? So it's about, remember, behavior is communication. So unless you have reason to assume he wants to destroy all of those cups, don't assume that. Vì vậy một lần nữa mình ghi nhớ cái tôn chỉ đây là hành vi chính là một cái phương tiện mà bé đang sử dụng để giao tiếp. Và nếu chúng ta chưa biết rõ và mình chỉ giả định là pin sẽ làm bể những cái món đồ đó, nó sẽ không chính xác. Trừ khi là chúng ta biết những cái động cơ rất là rõ ràng là bé đó nó hay phá hoại đồ và hay đập bể đồ thì khi đó mới chắc chắn được. And I think it's interesting to think about this because if you don't know him, you don't know for sure what he's trying to do. And you also could have all assumed he wasn't capable of getting the bottle, unscrewing the bottle, and pouring the water in the cup. He did great. Và ở đây có một điều rất là thú vị mà có thể chúng ta cũng muốn suy nghĩ thêm, đó là giả sử hôm nay là lần đầu tiên mình gặp Bin và ở đây mình không biết nhiều về bé này và hiển nhiên là mình không biết rồi, và mình đã định là bé này có chẩn đoán rối loạn phẫu thuật kỹ cho nên là bé sẽ không có biết làm cái này, không biết làm cái kia, có thể là không biết thậm chí là mở nước để uống và làm bể ly chẳng hạn. Tuy nhiên do những cái giả định đó và khi mình nhìn thấy thực tế là Bin có thể làm được những điều đó, đúng không ạ? Có thể khát nước là tự cầm nước và mở nước ra uống. So first, we assume or presume that he knows what he wants. Vậy thì ở đây đầu tiên mình hay giả định và mình giả thiết đó là biết về những điều mà Bin muốn. And in this case, he did. He knew exactly what he wanted. Và trong tình huống này đối với Bin là đúng như vậy. Bé biết là bé đang làm gì. And if you were to see that, okay, that's gonna get broken, you could move it. You could say, oh, you're thirsty? Here's some water, right? With just the bottle, and put the glass away. They did so good. That was awesome. Và giả sử như chúng ta lo lắng là Bin sẽ làm bể ly thì mình có thể trong tình huống như vậy mình sẽ cất ly đi và nói Bin con muốn uống nước và đưa cho Bin nước, và ở đây Bin mình thấy là Bin đã làm cái động tác đó rất là tốt. Other thoughts, questions, observations? Lớp của mình có câu hỏi, thắc mắc, suy nghĩ hoặc là bất kỳ một cái quan sát thú vị nào mà mình thấy ở Bin không? Bạn trên online bạn hỏi Nó lại được After 60 seconds, how long should we let him rest between he goes back, the resting cycle? Great. So great question. Rất hay. It really you set it up to essentially whatever expectation you want to set up. So typically, like what I would say, well, given this context in this room, if I wanted him to do something, I would say, okay, Bean, first sit here. We're going to go 1, 2, 3, 4, 5, and then break, run, come back. Sit here. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, break, run, come back. He learns the pattern, and then we go from there. Ở đây nó sẽ tùy vào cái tình huống mà mình đang làm việc với Bin và cái môi trường hoàn cảnh tại đó, cũng đồng thời là cách mình thiết kế một cái hoạt động hay là set up hoạt động. Giả sử như trong phần này lúc này tôi có cho Bin làm một hoạt động tại đây và hoạt động đây là ngồi vào đây đếm 1, 2, 3, 4, 5, sau đó ngưng hết hoạt động cho bé nghỉ ngơi, đi ra ngoài, đi một vòng và quay trở lại, và chu kỳ như vậy sẽ lặp đi lặp lại tùy theo cách mà mình set up hoạt động đó. So it's more about the expectation than it is about the time. I would say for a kiddo like him who is busy, he's moving a lot, you want to start with short, get successful, reinforce the positive, like help him be successful with sitting, counting, playing, sitting, counting, playing. And then as you are successful with that, you can expand it further to, let's say, sitting, counting, then playing, right? So adding a little bit. Thì ở đây tôi sẽ không quan trọng quá về cái vấn đề là cái chu kỳ thời gian nghỉ như thế nào, mà tôi sẽ quan trọng về vấn đề là cái kỳ vọng của mình đang dành cho Bin là như thế nào hơn so với yếu tố về mặt thời gian. Giả sử như chúng ta thiết kế một hoạt động là bé ngồi ở đây làm hoạt động trong 60 giây, sau đó bé ngưng, bởi vì cái khoảng chú ý là như vậy, thì chúng ta có thể lặp đi lặp lại các chu kỳ như vậy. Ngồi xuống đến 1, 2, 3, 4, 5, xong nghỉ giải lao đi một vòng, quay trở lại, ngồi xuống đến 1, 2, 3, 4, 5, xong nghỉ giải lao đi một vòng và quay trở lại, cứ lặp đi lặp lại như vậy. Và theo thời gian có thể chúng ta sẽ muốn bổ sung thêm một số các cái hoạt động vào trong cái chu kỳ đó để mình có thể mở rộng cái thời gian chú ý của bé. And I think sometimes we think of things in a goal.
So imagine if we'll take the same example. If my goal is to get him to count my fingers và bé không chịu đếm ngón tay mà cứ bắt buộc là bé phải đạt được cái mục tiêu đó thì mới cho ra ngoài. Thì với cái áp lực như vậy nó sẽ khiến cho mình ít đạt được thành công hơn so với là cách tiếp cận ban đầu. And I think the thing is, you're going to get to the 5 either way. But the sit here until you count to 5 times, he may not be able to do that. And then he's going to be frustrated. And then you're going to be frustrated. And then he might have a temper tantrum. And then you have not gotten to 5, right? So it's about trying to be successful in small increments and then building from there. Và ở đây chúng ta đang nói với việc là giả sử mục tiêu này là cho Bin ngồi vào đây và đếm đầy đủ hết ngón tay rồi mới được đi ra ngoài. Thì có thể ở những giai đoạn đầu bé sẽ rất khó để đạt được các mục tiêu đó. Chính vì vậy trong việc thiết kế hoạt động mình sẽ cần phải cân nhắc sao cho mỗi một cái hoạt động như vậy được thiết kế sao cho bé đạt được thành công dù là nhỏ nhất. Và với những cái thành công nhỏ từ từ đó chúng ta mới có thể là mở rộng ra. Tức là chú ý là cái sự thành công của bé ở đây khi chúng ta đặt mục tiêu. Okay. Yeah. Bé rửa tay rất là nhiều. Cấm nên thì nó thì hạn chế. Now then measure Bé tự today minimize that or just let him do it. Let him do it. So previously, 5 to 10 years ago, people would say that you needed to make them stop, that hand mannerisms and all of those things need to just stop. That's actually, autistic adults tell us now how painful that is and how it's basically like trying to make me stop tapping my foot. Ở đây tôi sẽ nói rằng cho các con làm như vậy, bởi vì theo góc nhìn của những người tiếp cận từ kỷ cách đây 5 cho tới 10 năm họ muốn là chặn đứng các hành vi đó, không cho làm như vậy. Nhưng mà sau này mình thấy có nhiều cái công trình là từ những người trưởng thành là người có tự kỷ, họ tham gia các nghiên cứu và họ phản hồi lại, họ cho biết là cái cách tiếp cận như vậy rất là đau đớn đối với họ, bởi vì tự nhiên người ta chặn đứng cái hành vi mình muốn làm. Ví dụ đối với tôi, một người bình thường, một ai đó bắt là tôi không được điệp chân như vậy. So here's how we think about this. That behavior bothers us. It's not bothering him. Và đây là cách mà chúng ta nên nghĩ trong tình huống mình thấy bé đang thao tác tay như vậy. Và phải nhìn nhận rõ ràng đó là cái việc người ta thao tác tay như vậy đang gây khó chịu cho mình, chứ không phải cho cái người đang thao tác tay đó. And that's one of the ways he's expressing himself. And so it's important for us to respect that. If it starts to interfere with him being able to do school or interfere with his functioning, then you can shape that behavior, but I would not try to I wouldn't stop it. Và việc bé thực hiện các cái cử động đó là để dành cho cái nhu cầu của chính bản thân bé, và ở góc nhìn từ người bên ngoài như chúng ta, tôi nghĩ rằng chúng ta nên tôn trọng cái điều mà người khác đang làm. Tuy nhiên trong trường hợp mà những cái hành vi như vậy nó có gây sự cản trở, khó khăn dành cho các hoạt động như là sinh hoạt hàng ngày của bé hoặc là học tập ở trường, thì khi đó chúng ta mới đưa đến những cái can thiệp để hỗ trợ thay thế cho những hành vi như vậy. I think it can be hard when autistic children have a lot of repetitive mannerisms because everybody looks at them. Và tôi nghĩ là điều này cũng rất là khó cho gia đình như là cho bé, khi mà người ta hay nhìn nhận là những người có cái lệnh sự tự kỷ với những cái hành vi lạ như vậy thì người ta chú ý đến họ rất nhiều. But here's the thing. We all can learn that that's not bad.
Tuy nhiên có một điều chúng ta cần nhớ là tất cả mọi người ở đây và cũng như những người ở ngoài cộng đồng, khi mà mình hiểu thêm về vấn đề này, mình sẽ biết rằng những cái điều đó nó không phải là điều gì xấu cả. We can all learn to presume he has something to communicate with us. So again, pointing out this gentleman here, and I see this in public places a lot, where people who have a lot of those behaviors are kind of shunned. And instead, it's more just like, hey, sit down, let's talk, right? And just, it is what it is. I chew my fingernails. And thank goodness nobody saw. Và chúng ta có thể học từ để mình bắt đầu giả định khác đi, tức là mình sẽ nhìn nhận những cái hoạt động này như là cách mà người đó đang cố gắng giao tiếp với mình. Và tương tự như vậy, khi chúng ta đi ra đường mình thấy những người có những cái hành vi nhất định kỳ lạ, thường mình sẽ lập tức là đứng hình nhìn lại người ta liền, nhưng biết đâu đó là cách người ta đang thể hiện để người ta muốn giao tiếp với mình. Bóc cho con. Bóc cho pin. Em nói bóc cho pin. Open it hướng ra. He's so much to tell us. That is awesome. Mọi người có thấy về pin cho chúng ta thấy rất nhiều thông tin rất là tuyệt vời về pin hôm nay. It's awesome. So the other thing to think about, and I'll come back. So when we spend our therapy time trying to stop the repetitive behaviors, you aren't having time to build skills. Và một điểm nữa tôi cũng muốn lưu ý, đó là trong quá trình chúng ta can thiệp với các bé, nếu như mình cứ liên tục dành thời gian để mình chặn đứng những cái hành vi lặp đi lặp lại của bé, thì ở đó mình làm mất đi cái cơ hội của chính mình và cả của bé nữa về việc là dùng thời gian đó để dạy cho bé phát triển các kỹ năng. So there's a lot. I could keep talking. Sorry. Nhiều lắm, tôi có thể nói hoài luôn trên giường. One more question. Có bạn có bé trai 3 tuổi, khi bé không thích điều gì, bé hay tự tức giận, hay tự làm đau mình bằng cách là tự tát vào mặt mình, hay là tự đang xé tóc. Bạn có xin lời khuyên từ anh sư can thiệp bằng cách gì đó? Yeah, so this comes back to our question of risk benefit. We don't want them hitting themselves, poking their eyes, banging their heads. That all can hurt. And so that's what I think of as an interfering behavior. That behavior is interfering with how that child is functioning in their day-to-day. Ở đây tôi sẽ quay trở ngược lại cái việc là cân nhắc về nguy cơ và lợi ích. Thì ví dụ như các hành vi tự làm đau như là gọt tóc, đánh vào đầu hoặc là đánh vào mắt, rõ ràng đây là những hành vi mà có thể gây đau cho cơ thể, và trong cái hoạt động này nó gây cản trở cho các hoạt động chức năng hàng ngày của bé. So there are two ways of thinking of this. Thì có hai cách mình có thể suy nghĩ đối với tình huống này. The most important is to teach the child how or some system for communicating, whether that's pictures, whether that's choices, trying to do something to give them a way to tell you what it is that they're saying. Cách đầu tiên đó là chúng ta sẽ nghĩ đến việc dạy cho các con về cách thức làm như thế nào, hoặc là những cái hệ thống về giao tiếp mà con có thể sử dụng để thể hiện cho chúng ta biết là con muốn điều gì hay là chọn cái gì. Almost always, that type of behavior, the self-harm behavior or aggression is almost always because of communication. And when we give them a means to communicate, it gets better. Thì những hành vi tự làm đau hoặc là gây hấn như chúng ta thấy hầu hết những hành vi đó và luôn luôn là có liên quan đến vấn đề về giao tiếp, và khi mà chúng ta cho những cái người có khó khăn về vấn đề đó một cái phương tiện để giao tiếp thì nó sẽ chặn đứng được các hành vi như vậy. So when you have a child who has really significant self-harm or aggressive behavior, you have to decide if you're first going to try to teach communication, which may take more time, or if you're first going to try to de-escalate the risky behavior. Thì khi chúng ta gặp một trường hợp mà có những hành vi gây hấn hoặc là những hành vi tự làm đau ở mức độ nặng, mình sẽ phải cân nhắc hai hướng. Đầu tiên mình sẽ bắt đầu dạy người đó về những cái cách thức để họ giao tiếp liền, hay là mình sẽ đi theo hướng thứ hai là mình giảm bậc về mức độ trầm trọng của các hành vi tự làm đau đó trước. Giảm bậc. And usually trying to reduce that interfering behavior means replacing it with something a little bit better.
So if they're poking their eye, this sounds strange, but then trying to get them to hit their head. I know that seems weird, but the eyes are really sensitive and you don't really want them hitting their eyes. So you're trying to replace the more negative behavior with a less negative behavior so you can eventually work it out. Và bản chất của việc mình can thiệp để mình làm giảm đi các cái hành vi gây hấn và tự làm hại đó là mình thay thế nó bằng các hành vi gọi là ít làm hại hơn, hoặc là các hành vi khác không mang tính làm hại. Ví dụ như là với những bé mà hay đánh vào mắt, rõ ràng mắt là một cái cơ quan rất là nhạy cảm của cơ thể và dễ tổn thương ban người, thì điều đầu tiên ở đây có thể là thay thế cái hành vi tự đánh vào mắt đó bằng những hành vi gọi là ít đau, ít gây thiệt hại hơn. I will say that usually those really those interfering behaviors, typically, if you look at the whole context of the behavior, you'll usually realize that the child thought one thing was going to happen and something else happened instead, which set off the self-harm or the aggression. And so when you look at the whole context of the behavior, you can usually prevent something at the very, very beginning by helping that child know what's going to happen next. Và thông thường một cách điển hình đối với những đứa trẻ mà có hành vi tự gây hại như vậy, thường cái hành vi đó là kết quả của việc là khi con kỳ vọng một cái điều này đang diễn ra thì một cái khác đột nhiên diễn ra không giống với kỳ vọng đó. Chính vì vậy mà một cách để mình tiếp cận và giảm những cái hành vi tự làm hại hay tự làm đau đó là đưa ra những cái hướng dẫn để hỗ trợ con biết điều gì sắp diễn ra, và nó sẽ chuẩn bị cho cái sự thành công của con, và con biết được các kỳ vọng cũng như giảm đi những hành vi đó. Remember, behavior is almost always communicating something, and there's almost always context around it. So look at what happened before the behavior, look at what the actual behavior is, and then look at what they got from the behavior. Và chúng ta lưu ý là các hành vi luôn luôn là một trong những cái phương tiện mà mình sử dụng để giao tiếp, và vấn đề về việc dùng hành vi nó sẽ có liên quan đến yếu tố về ngữ cảnh, cho nên lúc nào cũng vậy mình sẽ phải cân nhắc cái cạnh hành vi là trước khi hành vi đó xảy ra thì cái gì sẽ diễn ra, và khi hành vi đó diễn ra hành vi đó trông như thế nào, và cái kết quả cuối cùng sau khi mà người làm hành vi đó họ đạt được cái gì khi họ làm hành vi đó. Đó là những cái mình cần cân nhắc trước, trong và sau khi có hành vi. Awesome. Okay. Lớp mình ổn không? Lớp mình có muốn nghỉ giải lao 5 phút không? We need 5 minutes break or... I'm first going to say thank you to Bean. Bean, thank you. Đầu tiên mình phải cảm ơn Bean mới đúng. Cảm ơn Bean. Thank you. Bean ơi, cô nói cảm ơn. Yes. All right. Any questions, things you want to talk about, observations? Lớp mình có câu hỏi nào không, hay là một cái chia sẻ nào đó, những cái quan sát của mình chia sẻ cho cả lớp của em. Okay. Lớp của mình rõ câu hỏi của bạn không ạ? Có cần bạn lặp lại không? Hỏi chứ anh Dương biết kìa. Em lặp lại cho lớn. Ở dưới. Anh good, okay. Em có câu hỏi với em sau. Như là cô có chia sẻ một cái đi hơn khi mình cơ hội học sử dụng đây thì tôi sẽ cho em
So the amount of walking around is fine. Tôi nghĩ là sẽ tùy vào từng trẻ và cái mức độ mà mình đã làm việc và đã quen thuộc với trẻ. Ở đây pin của mình là hôm nay là buổi đầu tiên đến đây, chưa biết ai hết, chưa biết cái phòng này, và cái mục tiêu của mình là muốn pin tham gia với mình một cách vui vẻ, ra về vui vẻ chứ không phải là kết quả khác. Cho nên mình tạo điều kiện để pin được vui vẻ, nó sẽ tùy vào trẻ và cái bối cảnh em làm việc. But in a classroom or a therapy session, you may want him to put two pieces of a puzzle on the puzzle board before he can take a break. The break can be anything. It could be spin the wheels on a car. It's more about you want him to be successful so that he comes back and continues to learn. Ví dụ khác là ví dụ như mình đang gặp pin ở trong lớp học và em đang can thiệp cho pin, và mục tiêu của em là cho pin để hai cái khối gỗ vào trong cái ô ghép chữ, xong hai khối đó là pin sẽ được làm cái điều pin muốn, được nghỉ giải lao một chút. Thì nghỉ giải lao nó có nhiều preferred items to build up to the total amount of skills that you're trying to teach them. Và từ cái cách tiếp cận chuyên môn ở đây chúng ta sẽ nghĩ đến cái mấu chốt là mình đang muốn dạy cho các con về kỹ năng gì, và khi mình xác định được kỹ năng đó mình sẽ chia nhỏ ra từng bước làm sao để bé đi đến được cái kỹ năng đó, và xuyên suốt cái hành trình từng bước nhỏ để đến được kỹ năng đó mình sẽ kèm vào đó những cái yếu tố gọi là reinforcer, là yếu tố mang tính củng cố, trong đó bé được làm cái điều mà bé hứng thú và quan tâm, và điều đó sẽ tạo điều kiện cho cái tiến trình thành công và dần dần con đạt được cái mục tiêu sau cùng mà mình mong đợi. And I think I can't emphasize enough how important it is to let the child direct the intervention, because part of why some of the historical behavior interventions have a very negative view now is because people would force the child to sit and comply and would not listen to them saying, I need a break or no or what have you. Và một điểm nữa mà tôi nghĩ là tôi đang cố gắng dùng rất là nhiều lời lẽ để nhấn mạnh về tầm quan trọng của điều này trong can thiệp, đó chính là mình làm theo sự dẫn dắt của trẻ. Bởi vì mình đã nghe rất là nhiều cái phản hồi trước đó về những cái cách tiếp cận hồi xưa, tức là trong quá khứ trong việc họ tiếp cận và can thiệp người tự kỷ, thường là họ sẽ bắt buộc những người đó phải làm theo cái điều mà họ mong muốn, ví dụ như bắt phải ngồi vào ghế và bắt tuân thủ hay làm theo những cái điều mà người ta muốn người có tự kỷ làm, mà không lắng nghe là người đó đang muốn làm gì, nhu cầu của người đó là gì và họ đang giao tiếp gì. So again, it's really having, the way I see it is that we have respect for each other. I respect Bean, he will learn who I am, and then that kind of means respect. And as I'm learning to work with him, he's learning to work with me, and then his skills grow. I learn from him, he learns from me. It's like a nice little cycle. Và cách mà tôi nhìn nhận cái công tác làm việc này là như thế này: chúng ta sẽ có sự tôn trọng dành cho người đối diện cũng như là tôn trọng lẫn nhau, và đây là một quá trình mà tôi đang từ tìm hiểu và biết về bé cũng tìm hiểu và biết về tôi, và trong xuyên suốt cái quá trình này bé học được kỹ năng mà tôi mong đợi bé sẽ học được, và tôi ngày càng biết nhiều hơn về bé. Đó là cách mà tôi xem xét cái quá trình làm việc như thế này. And I know that might sound weird to talk about respecting a child, but I guarantee you it will make your life better if you do. Và tôi nghĩ là cái ý tưởng về việc mình phải tôn trọng một đứa nhỏ là một điều hơi kỳ kỳ khi mà nói ra ở đây. Tuy nhiên nếu như chúng ta làm được điều đó, chúng ta tôn trọng người đối diện chúng ta, dù là một đứa trẻ đi nữa, thì cuộc sống của chúng ta sẽ dễ dàng hơn rất nhiều sau khi mà mình làm việc với các con. Because he has opinions. Bởi vì dù là trẻ con thì bé cũng có những cái quan điểm riêng. So again, I could talk and talk and talk, but hopefully that's helpful. And he is awesome. I can't wait to see how he grows. Hopefully someday I'll get to know how he's doing in 5 or 10 years. Và thật ra thì tôi cảm thấy rất là biết ơn khi mà có thể là gặp Bin ngày hôm nay, và cảm ơn bố đã tạo điều kiện cho lớp cũng như chúng tôi được làm việc với Bin về cái vấn đề, cái khía cạnh phân tích như thế này. Tôi có thể nói hoài cả ngày luôn,
cũng không hết, và hy vọng là với những cái điều mình thấy ở Biên hôm nay thì Biên sẽ đạt được nhiều cái tiến bộ hơn nữa và nhiều cái triển vọng tốt hơn nữa, và hy vọng một ngày nào đó tôi sẽ gặp lại Biên, ví dụ 5 năm 10 năm nữa mình sẽ thấy Biên thay đổi tuyệt vời. And I really want to know now what's behind all the blue curtains that I never noticed until he showed me. Và bây giờ tôi muốn biết luôn là ở sau những cái rèm xanh ở trong hội trường mình là cái gì vậy, bởi vì Biên vô đó rồi. And I also didn't realize there were rooms back there that I now also want to go explore. Tôi cũng không tìm. Ba thì Mai là bé 6 tuổi đang học tiểu học, bé thường chạy nhảy trong giờ học. Khoảng 1 tháng gần đây bé có biểu hiện sợ, khóc, bỏ chạy đến nơi xa không còn nghe tiếng âm thanh hoặc là bài hát phát ra từ tiếng loa. Bỏ chạy đến nơi xa không còn nghe tiếng âm thanh hoặc bài hát phát ra từ tiếng loa. Nhưng trước đó bé vẫn sinh hoạt bình thường ở trường. Vậy giờ em có thể hỗ trợ bé như thế nào? Rồi ok, để em có em anh chị. Lớp của mình rõ rồi đúng không? So this is a case of a child 6 years of age at here elementary school. The child often running around during the class time. About a month around here, the child has some expressions such as fearful, cry, running away when he heard the sound from the speaker or somewhere else. And before that, the child still works very normally at school. So for that scenario, now what should I do this question? Yeah. So I don't know all of the details, and I would probably need to ask a lot more questions, but we do know that people with autism have a different way of processing sight, sounds, touch, things like that. Ở đây thì do bé trong cái mô tả câu hỏi này tôi chưa biết được nhiều thông tin chi tiết, cho nên là có thể cái phần trả lời chúng ta sẽ không được sâu sát đối với trường hợp này. Tuy nhiên một điều mà tất cả chúng ta đều biết đó là các trẻ có rối loạn phổ tự kỷ hay gặp khó khăn trong việc xử lý những cái thông tin về các giác quan khác nhau, như là về xúc giác, khứu giác và nhiều cái về cảm giác âm thanh v.v. And so something, if I'm understanding the case correctly, something that might help in that situation are headphones. So something that helps to block that noise, at least a little bit, so that it's not so alarming when the noise goes off. Tuy nhiên có một cái ý tưởng mà tôi nghĩ sẽ hữu ích trong tình huống của câu hỏi này, đó là một cái dụng cụ hoặc là một thiết bị để giúp cho bé chặn đứng được cái tác động từ cái cảm giác âm thanh bên ngoài, ví dụ như là đeo tai nghe chẳng hạn. So if you think about it, what does the loud noise represent? It represents something unexpected, something that wasn't part of what was supposed to happen. Vậy thì đối với cái tiếng động hay âm thanh lớn mà chúng ta thấy đề cập trong câu hỏi này, mình sẽ nghĩ như thế nào về âm thanh đó? Nó có thể là một cái đại diện cho một điều gì đó mà nằm ngoài kỳ vọng của bé và xảy ra một cách bất ngờ, không giống như mọi khi. So people with autism, like we've been talking about, tend to like things to happen in the same way every time. And then if you are going about your morning at school and things are going along and then a loud bang happens, it can be really upsetting because that's not what's supposed to happen. Và như chúng ta đã biết, những người có rối loạn phổ tự kỷ thì thường có cái khuôn mẫu là hành vi lặp đi lặp lại và họ khăng khăng vào cái tính nhất quán hay tính giống nhau của cái mọi việc xảy ra xung quanh. Chính vì vậy, giả sử như thường ngày mình không bao giờ đi vào một cái môi trường mà nó có những cái tiếng động âm thanh lớn bất ngờ, mà mình đang đi tân tân như vậy mà cái bang rõ ràng chúng ta rất là hơi bực bội rồi, đúng không ạ? Và tương tự như vậy, những người có rối loạn phổ tự kỷ gặp khó khăn đó. And so of course you could make sure there was never any loud noise. Everything was quiet all the time, but that's not very practical, right? So instead, you can help minimize that noise that's bothering the child, if it seems to be bothering the child, so that they can continue to learn in the classroom. Và ở đây có thể việc mình muốn kiểm soát cái môi trường ở trường học xung quanh bé sao cho lúc nào cũng yên tĩnh, không có những cái tiếng động lớn, tiếng động bất ngờ là điều khá là khó để làm trong môi trường trường học. Cho nên một điều mà mình có thể làm ở đây là có thể hỗ trợ cho bé dùng thiết bị chẳng hạn để chặn đứng cái âm thanh đó, và điều đó sẽ giảm đi những cái sự bối rối hoặc là những cái thay đổi bất ngờ đột ngột mà bé thì ở trong lớp, nó sẽ giảm hành vi của bé.
He's having fun. Yeah, that's totally fine. Đi vô vệ sinh. Cái từ đó. Yes. Okay. Take a break. All right. Let's take a 5 to 10 minute. Let's take a 10-minute break. Let's get crazy. Let's take a 10-minute break. Chúng ta hãy nghĩ sẽ làm 10 phút rồi mình sẽ quay lại tiếp tục. Đi bây giờ. Đây là It's so fun to watch you again. You know.